Thiên kim tiểu thư tình cờ gả cho anh, lại lơ tơ mơ sinh ra con với gã nê thối tử. Cô ta theo bản năng trốn tránh cuộc sống với hai cha con, nhưng 3 năm sau lại bị người ta hãm hại dẫn đến mù lòa. Những người gọi là người thân bạn bè đều lộ rõ bộ mặt thật. Người ở bên không rời bỏ chỉ có hai cha con ấy. Hôm nay mẹ cũng không ăn cơm mà. Dư Hoa định thần lại. Lúc này trước mắt cô là một mảnh đen kịt mông lung. Tiết trời ai bức như thiêu như đốt, khiến tâm trạng cô càng thêm phiền não nóng này. Đã mấy ngày rồi, cô vẫn không thể chấp nhận sự thật là mình đã mù. Bố đi bán cá rồi ạ. Con hỏi mẹ một lần thôi đó. Trần Chi Hữu 3 tuổi vẫn còn nhỏ, luôn quên mất việc Dư Hoa hiện giờ không nhìn thấy gì. Cho đến khi Trần Chi Hữu phản ứng lại, đã dạn dĩ hơn nhiều. Nhìn chăm chăm vào người mẹ có chút xa lạ trước mắt. Con bé vừa tròn 3 tuổi, là con gái ruột của Dư Hoa. Sau khi sinh con ra, Dư Hoa chẳng mấy khi quan tâm. Ngay cả số lần gặp con cũng rất ít. Từ trước đến nay, con bé đều do một tay bố Trần Kế Khôn chăm sóc. Cô bé biết Dư Hoa không thích mình. Con bé cũng giận dỗi tủi thân không thèm gọi mẹ. Cô ấy chỉ là không nhìn thấy đường, nhưng tai vẫn có thể nghe thấy. Mẹ cứ không thèm để ý con. Trần Chi Hữu bĩu môi, có thể thấy rõ là đang rất tủi thân. Không cho mẹ ăn nữa, để cho mẹ đói meo bụng luôn. Hừ, cô bé lầm bầm nói dối. Giọng nói trẻ con vương rõ vẻ tủi thân. Theo bóng dáng nhỏ bé của con chạy xa, trong phòng lại rơi vào im lặng. Dư Hoa phiền não, cao loạn xạ vào lớp băng gạc trước mắt, nhưng chỉ là vô ích. Nguyên nhân chính khiến cô không nhìn thấy hoàn toàn không phải do lớp băng gạc che mắt. Cô siết chặt lòng bàn tay, cắn chặt răng. Ban đầu cô không hề tự nguyện kết hôn với Trần Kế Khôn, mà là do gia đình cô đột ngột gặp biến cố. Bố cô vốn là bí thư thành ủy Nam Thành. Năm Dư Hoa 18 tuổi, bố mẹ ly hôn rồi. Hai người họ cãi nhau đến nảy lửa, chẳng ai chịu nhường ai. Nhưng biến cố ly hôn của bố mẹ, cô ấy còn chưa kịp định thần lại, thì ngay sau đó là việc bố Dư tham ông công quỹ, bị đưa đi điều tra. Tất cả tài sản nhà họ Dư bị tịch thu. Dư Hoa cũng bị cuốn vào vòng xoáy đó. Tôi cũng không nhớ rõ lắm tại sao những người đó lại bỏ qua cho mình. Có lẽ họ đã điều tra rõ số tiền của bố tôi không hề tiêu trên người tôi, hoặc có thể là vì lý do nào khác. Nhưng trước khi vào trong, bố cứ ép tôi phải gả cho Trần Kế Khôn. Thái độ của ông ấy vô cùng kiên quyết và tàn nhẫn, chẳng hề mảy may để tâm đến ý muốn của tôi. Được nuông chiều suốt 18 năm. Tính tình Dư Hoa quả thực rất kiêu căng, ngông cuồng. Cô ấy căn bản chẳng thèm coi Trần Kế Khôn ra gì. Người đàn ông mà bố cô ấy đột nhiên không biết là từ đâu tìm ra cho cô ấy một người chồng chân lấm tay bùn. Ngày bố Dư vào trong, cũng chính Trần Kế Khôn là người đã đưa cô ấy rời phòng thẩm vấn. Cô ấy không cam tâm tình nguyện. Trần Kế Khôn không nói lời nào, lặng lặng giúp cô ấy xách hành lý đơn sơ, đi lủi lủi ở phía sau. Tôi đã từng gặp Trần Kế Khôn, nhưng đó là chuyện từ hồi nhỏ. Trần Kế Khôn là người mà bố tôi đã nhặt được ở trên phố, một đứa trẻ ăn xin không cha không mẹ, từng sống ở thư phòng nhà tôi một thời gian. Sau đó không biết tại sao lại rời đi. Anh ta luôn ít nói như vậy, nhưng mọi việc anh ta làm đều rất đáng ghét. Dư Hoa gả cho Trần Kế Khôn không bao lâu thì thi đỗ đại học. Ngay năm đầu tiên đi học, cô ấy phát hiện mình đã mang thai. Điều đó khiến cô ấy không kịp trở tay. Dư Hoa không thích Trần Kế Khôn, kéo theo cả đứa con gái mà họ có được. Sau một lần ngoài ý muốn, Dư Hoa hoảng loạn và sợ hãi. Lúc đó cô ấy mới chỉ 19 tuổi. Trần Kế Khôn nói anh ấy muốn giữ lại đứa trẻ. Đó là lần đầu tiên anh ấy đe dọa Dư Hoa một cách nghiêm túc và rõ ràng. Dư Hoa vừa giận vừa sợ, nhưng lúc đó cô ấy chẳng còn đồng nào trong người, lại chẳng có nơi nương tựa. Ngay cả học phí cũng là do Trần Kế Khôn nộp cho cô ấy. Cô ấy sinh Trần Chi Hữu cho Trần Kế Khôn, giống như là một cuộc giao dịch vậy. Cũng chính vì lý do này, mấy năm qua tôi rất ít khi liên lạc với hai cha con họ, cũng cố ý trốn tránh. Mấy phút sau, cô bé từng nói là sẽ để mẹ mình đói là lại bưng bát quay trở lại rồi. Con bé ôm lấy đôi má phúng phính trắng ngần nhìn cô, chẳng nói lấy một lời. Dư Hoa không nhìn thấy, nhưng cô có thể cảm nhận được. Tôi sắp 2 ngày chưa được ăn gì rồi. Trong bát của Trần Chi Hữu chắc chắn là có thịt, nhưng cô cố gắng kìm nén sự bực bội trong lòng. Hai mẹ con im lặng đối kháng suốt mấy phút đồng hồ. Mẹ không nhìn thấy thì ăn thế nào đây? Con bé đã chủ động nói chuyện với tôi trước, lại còn giải thích lý do nữa. Vậy thì tôi sẽ không chấp nhặt với con bé nữa. Dù nhỏ xíu nhưng con bé vẫn rất hiểu chuyện. Chỉ cần Dư Hoa chủ động xuống nước một chút là con bé sẽ thuận theo ngay. Con có thể dùng thìa bón cho mẹ ăn mà.
Không cần đâu, mẹ tự làm được. Hôm nay bố con bé không có nhà. Bữa trưa là do thím hàng xóm qua nấu giúp. Trần Chi Hữu đã ăn no rồi. Con bé chăm chú nhìn Dư Hoa ăn cơm, giống như là đang giám sát vậy. Dư Hoa không cần con bé giúp, nên ăn có hơi vụng về. Dù sao thì cũng chưa quen. Cuối cùng cô ấy lại tự giận dỗi chính mình. Trần Chi Hữu lén lút giúp mẹ, nhặt những hạt cơm vô tình rơi trên bàn, và cả miếng thịt nữa, rồi bỏ lại vào bát cho mẹ. Dưới đất cũng bị rơi một ít. Con bé cũng nhặt lên, cứ leo xuống bận rộn đến phát mệt. Trần Chi Hữu, con đang làm gì vậy? Dạ, giày của con bị tuột ạ. Đôi giày nhỏ của con bé cũng thật tình cờ là vừa mới tuột ra xong. Mẹ chắc chắn không muốn con giúp mẹ đâu. Con cũng không muốn để mẹ biết là con đang giúp mẹ, cho nên mới không nói thật lòng. Và lại trong cái đầu nhỏ của con bé cũng chẳng thấy việc nhặt đồ ăn bị rơi, rồi ăn lại thì có gì khác biệt đâu. Mẹ còn muốn uống nước không? Không uống, mắt tôi mù rồi. Trước giờ cô chẳng mấy tốt với Hữu Hữu, nhưng cũng chưa tới mức để con bé 3 tuổi này phải tất bật hầu hạ tôi. Nó còn nhỏ xíu thế kia, lỡ chẳng may lại tự làm mình ngã mất. Ai cho con mang cơm cho mẹ hả? Không nóng sao, cũng không sợ ngã à? Con tự lấy mà. Lúc bố đi bán cá, đã nhờ thím Tô nấu cơm cho chúng ta ăn. Bố đưa tiền cho thím mua thức ăn rồi. Họ nhận tiền rồi sao còn sai bảo con? Sai bảo là gì à? Thím Tô không có xấu, thì mày đối với Hữu Hữu tốt lắm. Mẹ mới xấu, mẹ dữ quá hà. Ban đầu, vốn dĩ là chị dâu Tô hàng xóm bưng cơm sang, là Hữu Hữu đã chủ động tranh lấy việc này. Con bé này thật là không biết tốt xấu, lại còn giúp người ngoài nói lại tôi. Tôi xấu xa, dữ dằn thế đấy à? Người ta tốt thì đi mà tìm họ đi. Giọng điệu cô vừa gắt lên, cái miệng nhỏ của Hữu Hữu dần mếu máo, đôi mắt lại bắt đầu ướt đẫm. Con thèm vào tìm mẹ. Con bé hậm hực kêu lên một tiếng uất ức, tụt xuống ghế rồi chạy lon ton ra xa. Tính khí hai mẹ con họ thật sự rất giống nhau. Trong phút chốc, mới lúc trước vừa nhờ bữa cơm mà dịu lại, mối quan hệ mẹ con giữa hai người chưa được mấy câu đã lại nhạt nhòa. Mãi đến chập tối khi Trần Kế Khôn về, ngồi bên hiên cửa đợi bố về là một cô bé nhỏ xíu, lúc này đang tự mình cúi gục đầu, nghịch con búp bê trong đôi tay nhỏ, dáng vẻ vô cùng ngoan ngoãn đáng yêu. Nghe thấy tiếng bước chân của anh, con bé mới ngẩng cái đầu nhỏ lên, vui sướng gọi bố rồi nhảy cũng nhào tới. Đúng là cô bé được một tay bố nuôi nấng. Con bé muốn chăm sóc mẹ ruột vừa về nhà vì bị mù, nhưng tính cách của hai mẹ con lại quá giống nhau, khiến họ chỉ nói vài câu là quan hệ lại thêm căng thẳng. Bố ơi, bố về rồi. Ừ, bố về rồi đây. Trần Chi Hữu ôm chầm lấy cổ anh, không nhịn được mà mách tội ngay lập tức, dùng hai bàn tay nhỏ xíu che tai anh lại, ghé sát tai nói xấu Dư Hoa. Càng nói càng thấy tủi thân. Trần Kế Khôn khựng lại một chút, vội vàng dỗ dành con bé. Tính khí mẹ con hơi tệ một chút, Hữu Hữu rộng lượng tha lỗi cho mẹ nhé. Con không muốn đâu, lúc nào con cũng nhường mẹ mà. Mẹ chẳng thèm dỗ con gì cả. Mẹ mắng con rõ lâu rồi không thèm nói chuyện với con. Mẹ con bảo con đi tìm người khác đi. Mẹ không thích con. Mẹ không cần con nữa. Cô bé càng nói càng không kìm được nỗi buồn. Cái mũi nhỏ đỏ ửng lên rồi khóc nức nở. Thật ra con bé rất quan tâm đến Dư Hoa. Trần Kế Khôn nhìn mà thấy xót xa. Ngoan nào, đừng khóc nữa. Lát nữa bố sẽ mắng mẹ giúp con nhé. Mẹ không sửa đâu. Cô bé bĩu môi, vẻ mặt đầy nghiêm túc. Con bé quá hiểu tính nết của Dư Hoa rồi. Vậy phải làm sao đây? Hay là không cần mẹ nữa nhé, mẹ cứ bắt nạt chúng ta suốt thôi. Mẹ, hôm nay mẹ có ngoan ngoãn ăn cơm mà. Mẹ còn gọi tên con nữa. Mẹ còn hỏi con đang làm gì. Cô bé vắt óc suy nghĩ một hồi, cố gắng liệt kê ra. Dù chỉ là những câu nói rất bình thường của Dư Hoa, con bé đều ghi nhớ hết và coi đó là lúc Dư Hoa đối tốt với mình. Con cũng nói mẹ dữ quá, nên mẹ mới giận. Trần Kế Khôn rũ mắt nhìn con. Hai bố con đứng ở cửa nói chuyện một lúc lâu mới vào nhà. Nhà gạch ở nông thôn cách âm không tốt. Lúc con bé khóc lóc với Trần Kế Khôn, Dư Hoa ở trong phòng đã nghe thấy động tĩnh. Con bé đó chưa bao giờ khóc trước mặt mình, lúc nào đối diện với mình cũng rất kiêu kỳ. Cái cằm lúc nào cũng hếch lên thật cao.
Lúc này lại khóc thương tâm thế kia, chẳng lẽ là lúc chiều con bé chạy sang nhà hàng xóm chơi, đã bị bắt nạt rồi sao? Dư Hoa thầm nghĩ. Đầu ngón tay khẽ cử động, vô thức mím chặt môi. Cô ấy cũng chưa từng nghĩ đến Trần Chi Hữu lại vì nguyên nhân của bản thân mà phớt lờ mình. Vài phút sau, giọng nói non nớt, ngọt ngào của cô bé lại bắt đầu líu lo xoay quanh Trần Kế Khôn nói chuyện. Trần Chi Hữu có rất nhiều chuyện để nói với Trần Kế Khôn. Hai cha con họ đang nấu cơm tối. Từ lúc về đến giờ, họ vẫn chưa vào phòng để đoái hoài gì đến Dư Hoa. Trần Kế Khôn đồng ý kết hôn với Dư Hoa cũng là vì khi xưa chịu ơn của Dư phụ nên mới chấp nhận lời nhờ và chăm sóc cho Dư Hoa. Dư Hoa rõ ràng là bị hai cha con họ cô lập rồi, nhưng anh ta cũng chẳng bận tâm việc tôi đối xử với anh ta như thế. Tôi cũng không ngờ sau khi xảy ra chuyện, người cuối cùng đến giúp lại là anh ta. Ăn cơm thôi. Trần Kế Khôn đầy cửa bước vào. Giọng nói của anh ấy cắt ngang dòng suy nghĩ hỗn độn của Dư Hoa. Anh đặt bát cơm lên chiếc bàn nhỏ trước mặt cô, tạo ra tiếng động không nặng không nhẹ. Dư Hoa im lặng một hồi. Sau khi đặt cơm xuống, rõ ràng anh vẫn chưa đi. Tôi không nhìn thấy, nhưng có thể cảm nhận rõ ràng sự hiện diện của cái bóng đen ngay trước mặt. Là tôi làm cô thành ra thế này à? Mà cô lại giở thói tiểu thư với tôi và Chi Hữu. Nợ cô chắc? Tôi không nói anh nợ tôi cũng chẳng bắt anh phải quản tôi. Ai mượn anh quản tôi chứ? Bây giờ thấy tôi thế này, anh vui rồi chứ? Thấy tôi bị của báo rồi chứ gì? Ai thèm xem cô bị của báo. Tôi bảo cô đừng có hở chút là lại nổi giận với con bé. Nó mới mấy tuổi đầu thôi. Tôi không muốn quản cô, nhưng cũng không thể để Chi Hữu không có mẹ. Giờ cô có thể đi đâu tìm mẹ mình? Tìm cha dượng hay là tên hôn phu cũ của cô? Tôi không có gì cho anh cả. Giữa chúng ta dường như chỉ là một cuộc giao dịch. Dư Hoa à, đối xử tốt với Chi Hữu đi, dù là giả vờ thì cũng phải làm cho ra hồn. 10 phút sau, bát cơm của Dư Hoa được bưng ra ngoài phòng khách, ăn cùng với hai cha con họ. Bố ơi, hôm nay mẹ ngoan ngoãn ăn cơm rồi. Hôm qua mẹ không có ăn. Ăn hết rồi. Tôi thà chẳng ăn miếng cơm nào còn hơn. Để các người giúp tôi đăng xuất rồi treo ảnh lên tường luôn đúng không? Tại sao mẹ không ăn cơm mà lại đòi treo lên tường à? Sao mẹ lại giận nữa rồi? Bố nói là mẹ bị như vậy là do mắt không nhìn thấy thôi. Mẹ đừng giận nữa nhé. Mẹ ăn no đi nha. Bố sẽ bôi thuốc cho mẹ. Mẹ sẽ mau khỏi thôi mà. Trần Chi Hữu ngây ngô và nghiêm túc an ủi. Chân thành và đơn thuần. Dư Hoa im lặng vài giây, rồi tiếp tục ăn cơm. Cái đầu nhỏ của Trần Chi Hữu chẳng kịp suy nghĩ gì nhiều. Giây tiếp theo thấy đồ ăn trong bát Dư Hoa rơi ra, vội đưa tay nhỏ ra nhặt giúp mẹ. Nghĩ một lát, cô bé còn lấy miếng cá mình đã cắn một miếng, bỏ vào bát của Dư Hoa, hào phóng đưa cho mẹ luôn. Dư Hoa vốn được nuông chiều từ bé, tính tình lại cực kỳ kỹ tính. Nếu mà biết đồ mình đang ăn là nhặt từ trên bàn lên, thì không biết sẽ kinh tởm đến mức nào. Thấy Trần Chi Hữu còn định nhặt cả miếng rau rơi dưới đất để đưa lại cho Dư Hoa, anh nhanh tay ngăn cái tay nhỏ đang tẩy máy lại. Hữu, đồ dưới đất đừng lấy nữa, bẩn rồi, bỏ đi con. Trần Chi Hữu, con có ở bẩn không hả? Đồ rơi xuống đất cũng ăn. Coi chừng có ngày đau bụng đấy. Con không có ăn mà. Con nhặt giúp mẹ thôi. Mẹ ăn đi mà, ha ha ha. Mẹ cứ làm rơi cơm hoài. Đồ ngốc, trưa nay mẹ cũng nhặt cho con mà. Dạ, không có chi. Dư Hoa hít một hơi thật sâu, nén giận đặt thìa xuống. Bữa cơm này rốt cuộc là nuốt không trôi nữa rồi. Thấy mẹ đột nhiên không ăn nữa, Trần Chi Hữu ngơ ngác không hiểu gì, lại lẩm bẩm vài câu với Trần Kế Khôn. Trần Kế Khôn nói khẽ bảo con ngoan ngoãn ăn cơm. Kệ cô ấy đi. Á, làm gì mà sáng sớm ra đã tặng đại lễ thế này? Phiền chết đi được, tôi muốn đi vệ sinh. Trần Chi Hữu dậy chưa? Con bé không tỉnh sớm thế đâu. Phía kia kìa, tôi đưa cô đi. Anh làm tôi đau rồi. Cô còn đi được không thế? Hay là thôi, cứ tiểu ra quần đi. Tôi không đi được nữa, đầu gối cũng đau lắm. Cô ấy có chút hận, giọng nói kiêu kỳ pha lẫn oán hận, xen lẫn cả sự tủi thân mà chính mình không nhận ra. Trần Kế Khôn không nói lời nào, bế cô ấy lên đưa đến tận cửa nhà vệ sinh. Có cần giúp cởi quần luôn không hả đại tiểu thư? Trần Kế Khôn, anh là đồ biến thái. Thả tôi xuống, tôi tự đi được. Không muốn tiểu ra quần thì phải ngoan ngoãn chút đi. Một phen náo loạn buổi sáng sớm. Sau khi Dư Hoa giải quyết xong nhu cầu sinh lý, mắng Trần Kế Khôn một trận xong, tinh thần của cô đã tốt hơn nhiều. Tôi nghĩ thông suốt rồi, không nên cứ mãi suy sụp thế này. Nếu tôi cứ gục ngã như vậy, chẳng phải là đúng ý bọn họ sao?
Đợi tôi chữa khỏi mắt, tôi còn phải tìm đám cặn ba đó tính sổ. Trần Kế Khôn, tôi đói rồi. Giờ đây cô vẫn phải thừa nhận một sự thật. Hiện tại chỉ có Trần Kế Khôn là lo cho cô. Ăn cơm xong rồi, Gửi Hữu Hữu nhờ hàng xóm trông hộ một lát. Chúng ta đi thôi. Anh đưa tôi đi đâu? Mắt không cần nữa à? Thật sự muốn làm người mù sao? Anh ấy định đưa mình đi khám bác sĩ sao? Vốn dĩ mình cũng đã có ý định này. Làm sao cam tâm để đôi mắt này cả đời không nhìn thấy gì được. Nhưng mình vẫn chưa biết mở lời với anh thế nào. Anh ấy lại tự mình đề cập đến trước. Anh định đưa tôi đi khám bác sĩ à? Tôi không muốn mỗi ngày vừa mở mắt ra đã phải hầu hạ người khác đi vệ sinh. Ngày nào cũng nghe tiếng hét như bị tác động. Dư Hoa nghiến răng nhẫn nhịn, nuốt những lời định mắng anh ta vào trong. Dù sao thì lát nữa còn phải nhờ anh ta đưa đi khám bác sĩ. Nhà Trần Kế không có một chiếc xe đạp, anh bảo Dư Hoa ngồi phía sau. Anh không đưa chị dâu đi đâu thế? Sao không thể nữu nữu đâu? Đúng rồi thôn trưởng, vợ anh về khi nào thế? Ở bên ngoài cũng mặn nồng thế này sao? Còn ông không buông kìa. Mấy người dân làng vừa cười vừa hóng hớt. Thấy Dư Hoa và Trần Kế Khôn đang thân mật, lời trêu chọc ngày càng nhiều hơn. Quanh vùng 10 dặm 8 thôn này, hiếm khi thấy người phụ nữ nào xinh đẹp thế này. Bảo sao thôn trưởng đường đường là nam nhân, lại chịu thương chịu khó ở nhà chăm con gái như vậy. Khi đến trên trấn, dòng người qua lại đông đúc. Ở một môi trường hoàn toàn xa lạ, Dư Hoa đứng lặng lẽ sang một bên, đợi Trần Kế Khôn nói chuyện xong với người khác. Anh đang bàn chuyện gì đó với mấy người, nghe như chuyện huyền thoại nào đó. Dư Hoa không có tâm trí để nghe rõ. Anh ơi, chị dâu thật là đẹp quá, trông giống hệt Nữu Nữu luôn. Chứ còn gì nữa, nếu không thì không ca nhà mình sao phải chạy lên phố mỗi tháng chứ. Trần Kế Khôn thuận theo lời trêu đùa của họ, rồi lại liếc nhìn Dư Hoa một cái. Cô đứng đó thanh tao, dáng người uyển chuyển, gió thổi vài lọn tóc bên má cô khẽ bay phất phơ. Không thể phủ nhận, cô ấy quả thực rất có nhan sắc. Bớt hóng chuyện đi, lau mà làm việc của mình. Tôi đi đây, đến bệnh viện rồi. Trần Kế Khôn dắt Dư Hoa đi khám mắt. Cảm ơn, mê mơ. Thật không dễ gì mới nghe được cô nói tiếng người. Anh mới là người nói chuyện không ra gì ấy. Anh này, hôm anh đưa tôi đi, trong hành lý Lưu Mỹ Vân đưa cho tôi, không để chút tiền nào sao? Lưu Mỹ Vân chính là mẹ ruột của cô ấy. Tôi đâu có dám núp hành lý của đại tiểu thư, lỡ bị bảo là biến thái thì sao? Anh yên tâm đi, Trần Kế Khôn, sau này tôi sẽ trả lại tiền cho anh. Cô không thèm tranh cãi linh tinh với anh nữa, mà nghiêm túc nói ra câu đó. Trần Kế Khôn không thèm để ý đến anh ta. Lúc thăm khám, nữ bác sĩ trung niên liên tục hỏi han Trần Kế Khôn. Cứ như thể người cần khám bệnh chính là Trần Kế Khôn vậy. Anh bao nhiêu tuổi rồi? 32. Anh biến đi, tôi 23. Ái chà, cô vợ trẻ này đối xử với chồng đanh đá quá đấy. Làm gì có người phụ nữ nào như thế, thật chẳng ra sao. Có định xem mắt nữa không đây? Bà cũng biết là tôi đến khám bệnh à? Hay là anh ấy có bệnh mà bà cứ xoay quanh anh ấy vậy? Lát nữa chắc bà kê luôn đơn thuốc cho anh ấy nhỉ? Chính bà nói anh ấy là chồng tôi mà. Tôi đối với anh ấy thế nào liên quan gì đến bà? Bà là mẹ tôi hay mẹ anh ấy? Lời lẽ cô sắc sảo, không chút khách sáo. Sắc mặt nữ bác sĩ trung niên thay đổi liên tục. Trần Kế Khôn đứng bên cạnh, cũng không hề có ý định phản bác lại. Nữ bác sĩ có chút mất mặt, đành im miệng. Sát sầm mặt mày kiểm tra cho Dư Hoa. Cô ấy bị va đập ở vùng đầu, dẫn đến tổn thương dây thần kinh gây mất thị lực. Lý bác sĩ biết châm cứu hôm nay nghỉ rồi. Mai các cháu quay lại đi, sau này cứ tìm cô ấy là được. Gân đầu gối cô ấy bị yếu, bác sĩ xem cho cô ấy luôn đi. Dư Hoa hơi ngạc nhiên nhìn về phía Trần Kế Khôn, dường như không tin anh lại tốt bụng như vậy. Chồng của Tô Tẩu Tử là Tô Bá Tông, có quan hệ rất tốt với Trần Kế Khôn. Trần Chi Hữu và con trai nhà họ là Tô Tiểu Bảo cũng là đôi bạn nhỏ chơi rất thân với nhau. Dư Hoa thường xuyên vắng mặt, Tô Tẩu Tử thường xuyên giúp trông nom Trần Chi Hữu, gần như coi con bé là nửa đứa con gái của mình. Bố đưa mẹ đi khám mắt rồi ạ. Mắt mẹ bị bệnh rồi. Ái cha, mù thật rồi sao? Tôi đã bảo sao tự nhiên lại quay về. Không mù thì cô ta cũng chẳng thèm bắt xác đến xó này. Tôi nói này Thúy Mỹ, bà là cô họ thì cũng phải dạy bảo nó một chút. Là người thành phố thì đã sao chứ? Nhìn xem có nhà ai có đứa con dâu như nó không? Nưu Nưu cũng 3 tuổi rồi nhỉ? Thôn Nam Khê chúng ta có bao nhiêu người không biết vợ thôn trưởng trông như thế nào đâu. Khi Tô lão bà tử nhắc tới vợ thôn trưởng,
Giọng điệu bà ta có chút nhấn mạnh. Thôn Nam Khê có 2 dòng họ lớn, là họ Tô và họ Trần. Trước đây thôn trưởng đa số là người họ Tô. Năm nay bầu cử lại chọn chúng Trần Kế Khôn. Cháu trai bà ta thì bị trượt. Bà xem trong thôn có chàng trai nào lấy vợ như thằng Kế Khôn không? Lai lịch bất minh, tìm được đứa con gái chẳng biết có đoan chính hay không. Mấy năm rồi cũng chỉ có môi bè hữu hữu, còn để một thằng đàn ông như Kế Khôn tự tay chăm sóc. Cô ta thì chẳng thấy bóng dáng đâu. Giờ mù loà rồi mới biết đường về tìm Kế Khôn hầu hạ. Tôi nói này bà Thúy Mỹ, hồi đó tôi đã bảo gả cháu gái tôi cho Kế Khôn rồi, mà bà chẳng thèm để tâm. Xinh đẹp thì có ích gì, đâu có mài da mà ăn được. Thừa lúc này thì chuyện của nó tôi chẳng quản được, cũng không dám quản. Những lời Trần Lão Thái nói là sự thật. Chuyện của Trần Kế Khôn, bà ta thực sự không quản được. Bởi lẽ năm đó sau khi bố mẹ Trần Kế Khôn qua đời, bà ta đã hành động rất tuyệt tình. Kế Khôn không thù hằn báo thù bà ta là may lắm rồi. Hữu Hữu à, đừng chạy lung tung nữa. Lát nữa nhà bà cố làm thịt kho tàu. Muốn ăn thì sang đây nhé. Cháu không ăn đâu, bố sẽ mua cho cháu. Trần Chi Hữu cũng giống hệt bố mình. Con bé cũng không thích nhà Trần Lão Thái. Đám cháu trai nhà họ toàn lén lút, nói con là đứa trẻ không có mẹ, nói con là con gái. Sớm muộn gì bố cũng vứt bỏ con thôi. Con không tin lời bọn họ nói, nhưng nghe nhiều quá, con bé vẫn thấy có chút buồn lòng. Nhất là những lời nói Dư Hoa không cần con, hay ghét bỏ con. Trần Kế Khôn, anh nấu ăn ngon đấy. Giỏi hơn tôi nhiều. Giỏi hơn cô thì có gì đáng tự hào đâu. Đương nhiên là tôi giỏi hơn cô nhiều rồi. Giỏi chỗ nào, nói tôi nghe xem. Từ nhỏ tôi đã thông minh rồi. Hừ, cô mà cũng tự gọi mình là thông minh à? Hữu à, sau này đừng có giống cô ấy, biết chưa? Trần Kế Khôn, anh có ý gì hả? Dù sao tôi cũng là sinh viên đại học đấy nhé. Hồi mới tốt nghiệp, cái chỉ tiêu vào xí nghiệp nhà nước mà hàng trăm người tranh giành, cũng chỉ có tôi là lấy được thôi. Còn anh ngay cả cấp 2 còn chưa học xong, chỉ là kẻ bán cá mà thôi. Trần Chi Hữu, con cười mẹ cái gì hả? Ghê rồi, Dư đại học sinh ạ. Đừng cãi nhau mà. Trần Chi Hữu kẹp ở giữa hai người, đầu óc vẫn còn mơ màng, vẻ mặt ngơ ngác, hoàn toàn không hiểu vì sao hai người họ lại cãi nhau nữa. Buổi trưa Trần Chi Hữu hay ngủ trưa. Trần Kế Khôn hôm nay không lên trần bán cá, nhưng vẫn có việc khác phải làm. Dù sao anh cũng là thôn trưởng mới nhậm chức của thôn Nam Khê, nên có không ít chuyện lặt vặt. Buổi trưa có dân làng đến tìm. Anh dặn dò Dư Hoa vài câu rồi đi ra ngoài. Chẳng bao lâu sau, Trần Chi Hữu bị tiếng cãi nhau nhà hàng xóm làm thức giấc. Con bé mơ màng ôm con búp bê nhỏ đi ra, tìm đến chỗ Dư Hoa, rúc đầu vào lòng mẹ rồi lại ngủ tiếp. Lúc Trần Kế Khôn ra ngoài có nói với tôi rằng khi Chi Hữu ngủ dậy sẽ tìm người để bám lấy. Con bé vẫn còn đang ngái ngủ, chắc là nhầm tôi thành Trần Kế Khôn rồi. Dư Hoa hơi khựng tay lại, động tác chậm chạp nhẹ nhàng, vỗ về cái khối nhỏ đang rúc trong lòng mình. Sinh vật nhỏ bé mềm mại ấy, con bé mới có 3 tuổi thôi mà. Khắp người nó đều mềm mại, lại còn thơm mùi sữa nữa. Tôi rất hiếm khi gần gũi với con bé như thế này. Số lần ôm con chỉ đếm trên đầu ngón tay. Bây giờ con đã 3 tuổi rồi. Khoảnh khắc Trần Chi Hữu sa vào lòng, trong lòng cô bỗng dâng lên từng đợt, cảm giác xót xa khó lòng phớt lờ. Bé ngoan ngủ đi. Ngủ đi. Dư Hoa một tay ôm lấy cơ thể nhỏ bé của con, tay kia lần mò che bớt tai lại cho con bé. Cô nhẹ nhàng thủ thỉ, vẻ mặt lúc này đầy dịu dàng và kiên nhẫn. Cô bé trong lòng đã chìm vào giấc ngủ say. Dư Hoa bế con bé giữ nguyên một tư thế rất lâu. Đợi đến khi Trần Chi Hữu ngủ đủ giấc, người cô đã mỏi như hết cả rồi. Mẹ mơ, mẹ đã bế con. Đôi mắt Trần Chi Hữu trở nên long lanh, hai má đỏ hồng hào. Con bé lén lút nhìn Dư Hoa một lúc lâu. Con tỉnh rồi à? Trần Chi Hữu rời khỏi vòng tay cô, sau đó ông lấy con búp bê nhỏ của mình, chạy đi lạch bạch đầy vội vã, rồi lại chạy quay về, cứ thế lặp lại mấy lần. Dư Hoa nghe thấy tiếng động lạch cạch của con bé, nhẹ nhàng đấm vào cánh tay đang cứng đờ và nhức mỏi. Trần Chi Hữu, con đang làm gì vậy? Con cho Chư Chư uống nước ạ. Chư Chư là ai? Là búp bê của con ạ. Nó tên là Chư Chư.
Búp bê của con mà cũng phải uống nước sao? Uống chứ ạ. Trong thế giới ngây ngô thuần khiết của trẻ nhỏ, những gì chúng quan tâm đều được coi là có sự sống. Là con muốn uống nước phải không? Mẹ cũng khác rồi. Con giúp mẹ lấy cái ly qua đây được không? Được ạ. Trước khi Trần Kế Khôn ra ngoài, anh đã rất chu đáo chuẩn bị cho hai mẹ con, rót sẵn 2 ly nước từ trước. Trần Chi Hữu gật đầu đồng ý, lập tức chạy đi lấy ly nước giúp mẹ. Con bé hơi vội vàng. Ôi chao! Anh, Trần Chi Hữu. Nước đổ rồi. Đừng nhặt, lại đây với mẹ. Cẩn thận dưới chân đừng dẫm vào mảnh thủy tinh vỡ. Tiếng của Trần Chi Hữu vang lên ngay trước mặt. Cô đưa tay ra dò dẫm, vẫn giữ chút kiêu kỳ. Biết thế này thì đã không để con bé lấy giúp rồi. Trần Chi Hữu thu lại bàn tay nhỏ đang định nhặt những mảnh vỡ. Nghe lời Dư Hoa cẩn thận bước qua đống bừa bộn dưới đất, ngồi xuống bên cạnh cô. Mẹ còn muốn uống nước nữa không ạ? Không uống nữa, không cần con lấy giúp mẹ đâu. Con mang giày vào đi, đừng dẫm phải mảnh vỡ biết chưa? Anh, Trần Chi Hữu ngoan ngoãn gật đầu, tự tay thắt lại đôi giày nhỏ của mình cho chặt hơn. Hai mẹ con ngồi nói với nhau vài câu. Một lúc sau Tô Tiểu Bảo sang tìm Trần Chi Hữu. Xong việc, Dư Hoa bảo con bé cứ đi đi. Cô bé nhìn Dư Hoa một hồi lâu, có vẻ không muốn đi chơi lắm. Bố nói mẹ không ngoan, con phải ở nhà trông mẹ. Bố con nói linh tinh đấy. Phiền chết đi được, bố không có phiền. Trần Chi Hữu rất bảo vệ Trần Kế Khôn. Con bé nhíu mày phản bác, không cho Dư Hoa nói xấu bố mình. Vài phút sau, Trần Chi Hữu bĩu môi đi chơi với Tô Tiểu Bảo. Là do bị Dư Hoa đuổi đi. Ái cha, sao lại bày bừa hết ra đất thế này? Trần Chi Hữu đi khỏi nhà chưa bao lâu, chị dâu Tô ở nhà bên đã sang, niềm nở giúp dọn dẹp đống hỗn độn dưới đất. Sao không gọi chị một tiếng hả em dâu? Có việc gì cứ gọi chị là được, đừng khách sáo. Tô Tẩu Tử nói oang oang với Dư Hoa. Những lời này từ ngày Dư Hoa trở về, chị ấy đã nói không ít lần rồi. Hữu Hữu còn đặc biệt sang bảo chị là em khát nước. Con bé đó thật là biết cách khiến người ta yêu quý. Tô Tẩu Tử là người nhiệt tình, thẳng tính, nói nhiều đến mức không kiểm soát được. Dù cho Dư Hoa không đáp lời mấy, chị ấy vẫn có thể tự mình nói tiếp được. Nhân lúc rảnh rỗi, chị ngồi xuống cho vững, rồi bắt đầu tán gẫu với Dư Hoa. Còn lấy cả lạc giang của mình cho Dư Hoa ăn. Những chuyện Tô Tẩu Tử kể đa phần là về Trần Chi Hữu, toàn là những điều mà cô không hề biết. Chị ấy nắm rất rõ sở thích, thói quen của Trần Chi Hữu. Nhất thời lòng Dư Hoa dâng lên cảm giác khó tả. Vỏ của hạt lạc trong tay rất cứng. Cô lắng nghe lời kể của Tô Tẩu Tử, bóp một lúc lâu mà vẫn không mở được. Tôi đang tán gẫu với vợ chú đây mà. Kế Khôn về rồi à? Câu chuyện của Tô Tẩu Tử ngắn lại. Chào Trần Kế Khôn vừa mới thay đồ bước vào cửa. Nhà chị còn chút việc, chị đi trước đây. Chị ấy cũng rất biết ý mà rời đi. Con gái đâu? Đi chơi với Tô Tiểu Bảo rồi. Là cứng quá, anh bóc cho tôi đi. Cô bao nhiêu tuổi rồi? Tôi còn đang tự bóc đây. Tôi mù rồi mà vẫn còn biết mắng người à? Tôi có nuôi đâu, thà rằng nuôi còn hơn. Dư Hoa hứ một tiếng, chân không phải không cử động được, xem ra vẫn còn khỏe chán. Trần Kế Khôn không nhúc nhích, chịu một cú đá của cô, lẳng lặng bóc lạc cho cô. Sáng sớm hôm sau, cô cùng Trần Kế Khôn đến bệnh viện huyện tìm Lý bác sĩ châm cứu. Sau khi Lý bác sĩ kiểm tra cho cô xong, khi nghe nói có thể chữa được, cô thở phào nhẹ nhõm, đồng thời lại oán hận mẹ ruột là Lưu Mỹ Vân. Sau khi tôi gặp chuyện, bà ta tùy tiện tìm một gã thầy thuốc giỏi, qua loa xem cho tôi vài cái, đắp cho ít thảo dược không rõ tên, rồi bảo là tôi sẽ bị mù, cả đời này không chữa được nữa. Còn nóng lòng muốn vứt bỏ tôi, bỏ mặc tôi chẳng thèm quan tâm. Không cần căng thẳng thế đâu. Gương mặt bà ấy thật hiền từ. Lý bác sĩ thân thiện thấy mình còn chưa châm kim. Dư Hoa đã đỏ hoe mắt, thấy dáng vẻ căng thẳng của cô lên bật cười an ủi. Cô sợ thì nhéo tôi làm gì? Đằng nào cũng không nhìn thấy, một loáng là xong thôi. Tôi cứ nhéo anh đấy, mặc kệ tôi làm loạn một trận. Sau khi châm cứu xong, Lý bác sĩ bảo họ vài ngày nữa quay lại, vẫn còn phải châm thêm mấy liệu trình nữa. Cô gái nhỏ có đối tượng chưa? Đã gả cho ai chưa? Nhìn hai người thế này, đây là anh trai cháu hả? Ây, không phải đâu. Cháu là cô gái trẻ trung xinh đẹp còn độc thân nhé. Thế thì đúng lúc quá. Bác có đứa cháu ngoại điều kiện cũng khá lắm, thấp hơn cháu một chút thôi. Đợi mắt cháu khỏi rồi, bác sẽ giới thiệu cho hai đứa làm quen. Đợi mắt cháu khỏi rồi tính tiếp ạ. Trần Kế Khôn vẻ mặt đầy ẩn ý. Anh hừ lạnh một tiếng, suốt cả đường về,
Dư Hoa cảm nhận rõ ràng sự bất thường của Trần Kế Khôn. Cô nói chuyện mà anh cũng chẳng thèm đáp lời. Bố ơi, bố đang giặt đồ cho mẹ ạ. Mẹ nói bố ăn hiếp mẹ nên mẹ không vui. Sao bố cũng chẳng vui vẻ gì vậy? Vì có người rất vô tâm, mà bố lại chẳng thể chấp nhận với cô ấy. Bố ơi, sao bố lại không chấp à? À, đang nói giờ thì bí thư chi bộ và vài người dân đến tìm Trần Kế Khôn để bàn chuyện phân bổ ký túc xá cho giáo viên nông thôn. Nhóm bí thư chi bộ vừa bước vào cửa, thấy Trần Kế Khôn đang giặt quần áo phụ nữ. Ai nấy đều sững sờ. Có chuyện gì mà vội thế? Kế Khôn, cậu cũng biết rồi. Mấy ngày trước, mấy căn nhà gỗ cho giáo viên ở bị mưa làm sập rồi. Hai cậu sinh viên mới về đây thực tập, cứ đến tìm chúng tôi than vãn suốt. Cậu là thôn trưởng, cậu xem nên giải quyết thế nào? Kế Khôn, nhà cậu rộng rãi, không giống những nhà khác đông người chật chội. Hay là cứ để các giáo viên ở nhờ một thời gian, chờ đến khi sửa xong ký túc xá cho họ. Bí thư chi bộ tên là Tô Hạnh Nhân. Năm nay Trần Kế Khôn trúng cử thôn trưởng. Ông ta ngoài mặt chúc mừng, nhưng trong lòng rốt cuộc vẫn không phục. Rắc rối ngày hôm nay cũng là do ông ta cố tình đẩy cho Trần Kế Khôn. Cũng thật không ngờ, Trần Kế Khôn đường đường là đàn ông con trai, mà lại ở nhà giặt quần áo cho đàn bà. Thật là nực cười. Còn tiền sửa nhà nữa, Kế Khôn, cậu xem. Mỗi nhà thu 1 đồng là vừa đủ. Hôm qua tôi xem sổ sách, thấy trong quý vẫn còn tiền mà. Cứ dùng chỗ đó đi, tôi đồng ý rồi. Đúng rồi, 2 ngày tới hãy sắp xếp lại sổ sách cho hoàn chỉnh, rồi mang qua đây cho tôi. Sắc mặt bí thư chi bộ thay đổi liên tục. Mục đích chuyến đi này của ông ta chính là muốn dùng tiền của thôn để sửa nhà cho đám giáo viên đó. Lúc trời chạng vạng, Trần Chi Hữu lo lắng xen lẫn mong chờ, ôm lấy con búp bê nhỏ của mình chạy đi tìm Dư Hoa. Mẹ có muốn ngủ cùng con và Chưa không à? Không muốn. Dư Hoa lạnh lùng từ chối cô bé. Trần Chi Hữu luống cuống trước gương mặt lạnh lùng đột ngột của cô. Con bé tủi thân đứng chôn chân tại chỗ mấy phút, cuối cùng mím môi nhỏ chạy đi mất. Mẹ không chịu ngủ với con. Là do ba vừa nãy nói lời không hay, nên cô ấy mới đối xử với Hữu Hữu như vậy. Lát nữa ba đi nói chuyện với cô ấy nhé. Nghĩ đến cái tính khí đó của Dư Hoa, anh cũng thấy đau đầu. Đối với Trần Kế Khôn mà nói, hai mẹ con họ, đứa nhỏ thì khá dễ dỗ, nhưng còn người lớn kia. Bước chân Trần Kế Khôn quay về phòng mình, hiếm khi có chút ngập ngừng. Vừa rồi là tôi lỡ lời, cô đừng giận nữa. Hữu Hữu là con gái tôi, cũng là con của cô. Cô quan tâm con bé là lẽ đương nhiên. Tôi cũng không được chu đáo như cô. Sau này cô có ý kiến gì cứ việc nói ra. Vừa nãy chính anh nói tôi không có tư cách quản con bé. Tôi sai rồi, Dư Hoa. Cô là mẹ con bé, đó là sự thật. Cả đời này vẫn vậy. Chúng ta có không hợp nhau cũng đừng làm khổ con bé, được không? Nó sẽ vì một câu nói, một ánh mắt của cô mà buồn bã đau lòng rồi khóc đấy. Hữu Hữu rất thích cô, rất muốn được gần gũi với cô, rất muốn cô đối xử với nó như những người mẹ khác. Tốt với con bé một chút được không? Con gái còn nhỏ lắm, sau này tôi có làm cô không vui thì đừng giận con bé. Cứ chút giận lên tôi này. Trần Kế Khôn nhìn cô, giọng nói trầm ấm vang lên, nửa như dỗ dành, nửa như năn nỉ. Anh hạ thấp vị thế của mình, thái độ không còn gì để chê. Thật ra sự dằn vặt của tôi đều đến từ chính bản thân mình. Tôi biết Trần Kế Khôn nói không sai. Chính tôi ngay từ đầu đã nói không cần Trần Chi Hữu. Giờ tôi lại quan tâm con bé, trông thật giả tạo. Lúc nãy cô nói không muốn ngủ cùng, con bé lại khóc rồi. Nó buồn lắm. Cô đồng ý với nó một lần thôi được không? Con bé chưa bao giờ được ngủ cùng cô cả. Lời anh dứt, lặng lẽ chờ câu trả lời của cô. Anh để con sang đây đi. Được rồi, động tác của Trần Kế Khôn của thực rất nhanh, như thể sợ cô sẽ hối hận vậy. Chưa đầy 2 phút, đã bế Trần Chi Hữu đến bên cạnh cô rồi. Cô bé con có lẽ vẫn còn nhớ thái độ lạnh nhạt của Dư Hoa lúc nãy, nên nhất thời không thèm nói chuyện với cô. Chi Hữu, mẹ ở đây này. Trần Chi Hữu buông bàn tay nhỏ đang túm áo Trần Kế Khôn ra. Hiện Đạt Sán lại gần ngồi bên cạnh cô. Giờ mẹ hết giận rồi à? Bố không cố ý đâu. Cũng không biết Trần Kế Khôn đã nói gì với con bé nữa. Mẹ tha lỗi cho anh ấy rồi. Bố ơi cùng ngủ đi ạ. Bố ơi cùng ngủ đi mà. Không được, mẹ không ngủ cùng anh ta. Con cũng muốn ngủ với cả bố nữa. Không được, con chỉ được chọn một người thôi. Con vẫn chưa được ngủ cùng mẹ lần nào.
Con mong chờ lắm. Trần Chi Hữu nhìn cô rồi lại nhìn Trần Kế Khôn. Hai tay nhỏ đan vào nhau đầy vẻ lưỡng lự. Thế thì con ngủ với mẹ vậy. Đối với lựa chọn này của Trần Chi Hữu, Trần Kế Khôn không mấy hụt hẫng hay ngạc nhiên. Dư Hoa của thực có chút đắc ý. Trần Kế Khôn thấy dáng vẻ chột dạ của Trần Chi Hữu sau khi nói xong, không dám nhìn mình thì thấy hơi buồn cười. Cũng thấy an lòng vì con tuy nhỏ, nhưng đã biết để ý đến cảm xúc của người làm bố này rồi. Không còn sớm nữa, cô dọn dẹp xong thì kể chuyện cho Chi Hữu rồi ngủ đi. Anh dặn dò cô vài câu rồi rời đi. Dư Hoa im lặng không nói gì, đợi đến khi tiếng bước chân của anh biến mất hẳn. Trong phòng chỉ còn lại hai mẹ con. Chi Hữu, con muốn nghe chuyện gì nào? Con muốn nghe chuyện hổ lớn bắt em bé hư ạ. Làm gì có chuyện nào như vậy chứ? Chắc là Trần Kế Khôn tự bịa ra để kể cho con nghe rồi. Chắc anh muốn nhắn nhủ con bé rằng không được chạy lung tung lên núi. Cô chợt hiểu ra, liền tùy hứng bịa ra một câu chuyện cho con. Đây là lần đầu tiên Trần Chi Hữu ngủ cùng Dư Hoa, nên vô cùng phấn khích và vui sướng, mãi mà chẳng thấy buồn ngủ. Dư Hoa đành phải bịa ra kể cho con nghe mấy câu chuyện liền. Cuối cùng lại tự dỗ mình ngủ trước. Mê Mâng, con ngủ chưa? Đi ngủ thôi nào. Chưa đêm nay, cô bé 3 tuổi đang ngủ. Trong mơ nụ cười vẫn thật ngọt ngào. Sáng sớm hôm sau, Dư Hoa tỉnh dậy rồi lần mò đi về phía phòng bếp. Trần Chi Hữu dậy sớm nên không còn ở trong phòng nữa. Từ đằng xa, tiếng Trần Chi Hữu và Trần Kế Khôn nói chuyện trong bếp thấp thoáng truyền lại. Cô ấy vẫn còn đang ngủ nướng kìa. Con ngủ nhiều hơn cả đứa trẻ cần ngủ nhiều, để lớn như con nữa. Mẹ đang mệt, cứ để mẹ ngủ đi. Chỉ cần không mắng người là được rồi. Mẹ mệt nên mới đi ngủ ạ. Mấy ngày nay Dư Hoa của thực phần lớn thời gian đều ngủ. Nhưng chẳng phải là vì đôi mắt cô không nhìn thấy gì sao? Cô chẳng làm được việc gì cả. Càng nghĩ càng tức, thế là ngủ thiếp đi. Trần Kế Khôn, anh mới có bệnh ấy. Hai cha con ở phía xa nghe thấy tiếng cô đột ngột vang lên, liền im bặt trong vài giây. Trần Chi Hữu chột dạ bịt chiếc miệng nhỏ lại, có chút lo lắng, đôi mắt trong veo ướt át nhìn về phía Dư Hoa. Mẹ tỉnh rồi à? Mẹ có đói không? Bố đang nấu mì cho mình ăn nè. Để con đưa mẹ đi đánh răng rửa mặt nhé. Con cũng chưa rửa mặt nữa nè. Trần Chi Hữu giọng mềm mỏng, có chút nịnh nọt nói chuyện với Dư Hoa. Dư Hoa nghe qua lời con bé, nhận ra ý đồ muốn làm hòa của nó, khẽ hừ một tiếng, không thèm chấp nhặt. Trần Kế Khôn bị mắng cảm thấy bất lực không hiểu nổi, tiếp tục công việc đang làm. Tôi bảo cô ấy ốm, chỉ là nói sự thật thôi mà, lại kiếm chuyện với mình rồi. Cái tính khí gì không biết. Thôi bỏ đi, nể tình tối qua cô ấy ngủ cùng Hữu Hữu, nhìn cô ấy thêm lần này vậy. Buổi chiều, Dư Hoa thong thả nằm trên ghế tựa ở trong sân. Trần Chi Hữu ở bên cạnh líu lo trò chuyện với cô. Một lúc sau cha của Tô Tiểu Bảo là Tô Bá Tông đến, bên cạnh còn đi cùng một người. Thím nó, đây là thầy Hàn, đội phân phối đến nhà thím ở nhờ đấy. Anh không chắc là đã nhắc với thím rồi chứ. Tôi dẫn cậu ấy đến dọn dẹp một chút. Cậu ấy ở phòng nào vậy? Trần Kế Khôn đúng là có nhắc qua một câu. Mấy ngày tới sẽ có một thầy giáo đến ở một thời gian. Thời gian tới làm phiền cô rồi. Xin lỗi, Hàn Văn Húc vừa nhìn thấy Dư Hoa lần đầu, ánh mắt không khỏi bị thu hút, nhưng rất nhanh anh đã thu lại ánh nhìn, để tránh khiến người ta thấy bất lịch sự. Cô ấy trông chẳng giống người đã có chồng chút nào. Hơn nữa còn là gả về nông thôn. Không có gì phiền đâu. Mắt tôi không tốt, các anh cứ tự nhiên đi. Nhìn gì thế thầy Hàn, đi thôi. Tô Bá Tông cười thành tiếng, kéo lại ánh nhìn đang thẫn thờ của Hàn Văn Húc. Hàn Văn Húc bừng tỉnh, sắc mặt khẽ biến thành đỏ ửng. Anh đáp lại một tiếng, không dám nghĩ ngợi gì thêm nữa. Thầy Hàn, cậu tự mình dọn dẹp đi nhé. Tô Bá Tông dẫn Hàn Văn Húc đến căn phòng Dư Hoa chỉ định. So với Dư Hoa, anh ấy còn thông thạo bố cục nhà Trần Kế Khôn hơn. Tôi còn có việc nên đi trước đây. Cậu dọn xong thì cũng đi làm việc đi. Cậu em thôn trưởng của tôi bận lắm, không thường xuyên ở nhà đâu. Mắt của thím nó lại không thuận tiện. Có vài chuyện cậu hiểu mà đúng không? Tô Bá Tông thông thả nói. Ám chỉ việc Trần Kế Khôn không có nhà, cậu ấy nên biết cách giữ khoảng cách với Dư Hoa. Hàn Văn Húc ngẩn ra rồi hiểu ý. Tôi biết rồi. Khi thôn trưởng Trần không có nhà, có việc gì tôi đều có thể giúp đỡ. Anh ấy, mê mơ.
Ý tôi là vợ thôn trưởng Trần mắt không tốt. Những việc trong khả năng tôi tuyệt đối không từ chối. Mình ám chỉ với thằng nhóc này là ý đó sao? Nó thật sự không hiểu hay là giả vờ ngây ngô đây? Tô Bá Tông nghĩ đến ánh mắt chằm chằm hắn nhìn Dư Hoa lúc nãy, khẽ nhướng mày. Lúc này Trần Kế Khôn vừa mới họp xong ở đại đội, một đống chuyện vụn vặt rắc rối. Nghe mà anh thấy phát bực. Tôi vốn gì cũng chẳng muốn làm thôn trưởng này đâu. Là do 2 tháng trước có chút chuyện. Tô Bá Tông cùng mấy gã kia rảnh rỗi quá nên mới bầu tôi lên. Cố tình làm khó tôi mà. Gần đây sắp đến hạn, cộng thêm chuyện của Dư Hoa nữa. Tôi cũng phải tranh thủ chút thời gian để tiếp nhận công việc của thôn trưởng mới nhậm chức. Học xong rồi, lên thị trấn làm vài ly đi. Dạo này rảnh rỗi đến phát ngán. Cậu đi đi, có vợ ở nhà đúng là khác hẳn. Chẳng thèm bước chân ra khỏi cửa luôn. Chịu thôi, chủ nợ đòi gắt quá. Có cô em dâu làm chủ nợ thì cậu hơi quá rồi. Đúng rồi, cậu giáo viên đó, tôi tiện đường đưa về nhà cậu rồi đấy. Anh đây không nhắc thì thôi, cái thằng họ Hàn đó vừa vào cửa nhà cậu. Thấy em dâu đang cười, mắt cứ dính chặt vào người cô ấy không rời. Cậu nên để ý một chút, con nói với tôi là sau này lúc cậu không có nhà, hắn nhất định sẽ chăm sóc tốt cho vợ cậu. Có ý đồ lắm đấy, Kế Khôn à, cậu nên ở nhà trông chừng để phòng hờ thì hơn. Hôm nay cô ta tâm trạng tốt nhỉ? Sáng sớm vừa mắng tôi xong, vừa thấy tôi ra khỏi cửa là cười hớn hở ngay. Cái tính khí khó chịu đó đúng là chỉ trút lên đầu tôi. Toàn lên mặt với tôi thôi. Bên này Hàn Văn Húc đang ân cần rót nước cho Dư Hoa uống. Trong lúc đưa chén nước, Dư Hoa không nhìn thấy nên cầm không vững. Hàn Văn Húc vội vàng đỡ lấy cái chén, vô tình nắm luôn lấy tay của Dư Hoa. Dư Hoa, con không buông tay ra. Xin lỗi thôn trưởng, tôi chỉ muốn giúp cô ấy thôi. Trần Kế Khôn, anh làm gì vậy? Tôi muốn uống nước. Tôi không nhìn thấy nên cầm không vững thôi. Đâu có bảo không cho cô uống. Đừng dùng cái cốc này để uống. Con gái lấy cái cốc này chơi nghịch bùn rồi. Cô không thấy bẩn à? Thì cũng thấy hơi bẩn thật. Nhưng tôi khát quá. Khát sắp đằng sốt rồi đây. Để tôi rót cho cô cốc khác. Hàn Văn Húc đứng bên cạnh nhìn họ tương tác. Sắc mặt anh ta khẽ biến đổi. Anh ta mím chặt môi, gượng cười một cách đầy ngượng ngùng. Xin lỗi, tôi cũng không rõ lắm. Sự lễ phép hờ hững của Dư Hoa đối với anh ta so với sự tùy hứng tự nhiên khi đối xử với Trần Kế Khôn, sự tương phản quá lớn. Trong lòng Hàn Văn Húc dâng lên cảm xúc khó tả, chua xót và ngưỡng mộ. Sự đố kỵ tràn ngập tâm trí. Nó ập đến một cách đột ngột và mãnh liệt. Tôi buộc phải thừa nhận, chỉ trong một khoảng thời gian ngắn ngủi đến nức cười, tôi đã đem lòng yêu một người phụ nữ có chồng. Thầy Hàn, hành lý đã thu dọn xong chưa? Trần Kế Khôn rót lại một cốc nước khác. Anh đưa nước cho Dư Hoa rồi hờ hững nói chuyện với Hàn Văn Húc. Hàn Văn Húc gật đầu, một lần nữa lên tiếng cảm ơn một cách khách sáo. Dưới ánh mắt trầm mặc và soi xét của Trần Kế Khôn, anh ta cảm thấy mọi thứ như bị nhìn thấu. Anh ta gượng cười đầy thảm hại rồi rời đi. Còn uống nữa không? Đã mù rồi mà còn dám ăn uống đồ người khác đưa tùy tiện. Không sợ bị tiễn đi à? Anh bỏ gì vào nước của tôi đúng không? Tôi biết ngay anh là đồ khốn mà. Điều đầu tiên cô ấy nghĩ đến chính là tôi sẽ có ý đồ xấu với cô ấy. Chẳng nghĩ được cho ai khác. Tôi khốn nạn thế nào hả? Anh trầm giọng nắm lấy tay cô kéo lại gần, bao vây lấy cô bằng một khí thế áp đảo tuyệt đối. Nếu tôi muốn làm gì cô thì cô sớm đã không còn màu xương nào rồi. Tôi muốn ngủ với cô. Hoa, còn cần phải dùng thuốc sao? Hừ. Tôi ban đầu rõ ràng tôi không có ý đó như anh nói. Trần Kế Khôn, anh biến thái quá. Tôi đâu có nói anh bỏ mấy thứ bẩn thỉu đó cho tôi. Là chính anh tâm thuật bất chính. Anh vốn dĩ là loại người như vậy. Anh mau buông ra đi, tôi biết sợ rồi. Sau này đừng ăn bừa đồ người khác đưa. Chuyện lần trước là bài học rồi. Anh ấy trầm giọng nhắc nhở. Dư Hoa bỗng chốc lặng thinh, một lúc lâu không nói lời nào. Trần Chí Hữu từ đâu mà có? Chính là vì trong buổi họp lớp năm đó, tôi đã vô tình ăn phải mấy thứ không sạch sẽ, mới mơ hồ mà chung giường với Trần Kế Khôn. Mới có con lần đó. Nếu không phải tình cờ, là ngày anh ấy đến đưa tiền sinh hoạt cho tôi còn chẳng biết chuyện gì khó coi hơn sẽ xảy ra nữa. Đây luôn là điều tôi không muốn nhớ lại. Anh cứ luôn nghĩ tôi là kẻ ngốc đúng không? Dư Hoa, cô làm gì vậy? Cô còn đánh nữa à? Anh mới là kẻ ngốc. Trần Kế Khôn, anh cút đi. Tự dưng anh lại nhắc chuyện cũ làm gì? Tôi đâu có. Không phải lúc này cô định uống nước người khác đưa sao? Đây không phải là ở nhà anh sao? Trần Kế Khôn khựng lại, vẻ mặt dịu đi đôi chút. Khi câu nói này của cô vừa dứt,
Sự bực bội không tên trong lòng anh, cơn cáu kỉnh vô cớ ấy, lập tức tan biến hơn nửa. Hai người đã cãi nhau một trận, tiếng động không hề nhỏ. Bố ơi, mọi người đừng cãi nhau nữa. Mẹ đừng giận mà. Con cho mẹ ăn lạc này. Con bóc đấy, không có dùng miệng cắn đâu. Mẹ không ăn, tại sao à? Lúc nãy mẹ thích ăn lắm mà. Không phải mẹ ăn nhiều lạc quá nên mới muốn uống nước sao? Bố con không cho mẹ ăn đồ của con. Bố nói con là đồ xấu xa đấy. Dư Hoa nói bậy bạ rồi. Còn đi chia rẽ tình cảm nữa. Thực ra khi con bé chạy đến, dùng rộng mềm mỏng lấy lạc dỗ dành cô đã chẳng còn giận bao nhiêu nữa rồi. Con không phải đồ xấu xa. Con ngoan mà. Trần Chi Hữu vừa nghe thấy thế, cái miệng nhỏ càng mếu máo hơn, cuống quýt phản bác. Anh ấy còn chưa từng nghĩ Dư Hoa sẽ nói dối. Vì mấy câu nói này của Dư Hoa, Trần Chi Hữu bắt đầu lẩm bẩm trách Trần Kế Khôn rồi. Trong suốt cả ngày hôm đó, mỗi khi con bé Sán lại gần Trần Kế Khôn, lại dùng giọng sữa non nớt để tố cáo. Chuyện anh đã nói với Dư Hoa rằng con là kẻ xấu, không hẳn là oán trách, nhưng cứ lẩm bẩm vẻ không hài lòng. Trần Kế Khôn bất lực, lần thứ 8 tự bào chữa cho mình. Bố không còn nói con là kẻ xấu đâu. Mẹ không thèm ăn lạc của con nữa rồi. Trần Kế Khôn nhìn mấy hạt lạc trong tay con bé, suốt cả ngày không chịu đưa ra mấy hạt lạc đó, lại thấy bất lực. Con bé cứ cố chấp như vậy, cứ nhất quyết phải đưa cho Dư Hoa ăn. Rõ ràng tự mình bóc lạc còn chưa thạo, mà cứ đòi làm chân chạy vặt cho Dư Hoa, trong khi người phụ nữ Dư Hoa đó lại chẳng thèm để tâm. Vậy cho bố ăn có được không? Bố cũng muốn ăn lạc à? Bố muốn ăn. Cho bố nè. Trần Chi Hữu vẫn rất hào phóng với anh, hỏi 2 câu là dễ dàng đưa bảo bối. Cầm nãy giờ ra cho bố. Trong lòng con bé, Trần Kế Khôn cũng rất quan trọng. Bố ơi, hôm nay con vẫn ngủ với bố nhé. Trần Chi Hữu đột nhiên nhớ ra liền thông báo cho Trần Kế Khôn. Trần Kế Khôn đáp lời. Sau bữa tối, Trần Chi Hữu ôm nửa của dưa hấu nhỏ bên cạnh Dư Hoa, cùng mẹ ăn dưa. Trần Kế Khôn đợi con bé ăn xong, lấy khăn lau sạch cho nó. Con bé phối hợp ngẩng cái đầu nhỏ lên, ngoan ngoãn và đáng yêu. Bố ơi, lau cả tay cho con nữa. Dư Hoa cắn miếng dưa cuối cùng. Trần Kế Khôn cũng lau tay cho cô. Bố ơi, lau cả miệng với mặt mẹ nữa. Tôi không cần, không cho anh lau. Anh ấy không ngoan. Không cho lau mặt. Mặt bẩn lắm, đúng à? Dư Hoa không biểu cảm gì, đưa tay ra bắt chúng hai cha con họ. Sau vài lần qua lại, nước dưa hấu trên tay cô cũng được lau sạch. Tôi lại bẩn rồi. Mẹ là đồ xấu tính phải không? Mẹ đấy, lần sau con mà còn ở trước mặt mẹ mà nói xấu mẹ với bố con, mẹ sẽ tác động con và Chư Chư của con đấy. Đừng mà, đừng tác động con và Chư Chư. Mẹ tác động bố đi. Ha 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 ha. Được lắm Trần Kế Khôn. Con gái anh bảo tôi tác động anh kìa, tôi còn tác động anh ít đấy. Đúng là đồ sư tử Hà Đông. Kiếp trước chắc tôi đi tu luyện công, kiếp này mới phải làm bao cát chịu sự ấm ức từ cô. Anh bảo tôi là sư tử Hà Đông, không phải cô thì là ai? Bây giờ chuyện đồn khắp nơi rồi. Cô không thấy mỗi lần cô ra cửa, cả làng thấy cô đều phải đi đường vòng à? Tôi mới ra ngoài được mấy lần chứ. Tôi ngược đãi anh bao giờ? Anh mới là đồ chanh chua. Anh nói bậy bạ, chắc chắn là anh cố ý nói xấu tôi với người ta. Bất kể lúc nào, cô ấy vẫn rất để ý đến hình tượng của mình. Tôi rảnh rỗi quá chắc mà chạy ra đầu thôn nói xấu cô. Thấy họ lại chuẩn bị cãi nhau đến nơi, Trần Chi Hữu nhăn nhó mặt mũi, nhỏ giọng thú nhận với Dư Hoa. Con kể với các thím là mẹ hung dữ lắm. Nhưng mà mẹ vốn dĩ rất hung dữ mà. Còn bắt nạt bố nữa. Mẹ làm thế là không tốt đâu. Trần Chi Hữu, cái đồ đầu sỏ gây tội, đi khắp nơi gieo rắc tin đồn về mình. Ý gì đây? Anh ta bảo Hữu Hữu làm tốt lắm. Thế à? Hừ. Phiền chết đi được, hai người các người. Ha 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 ha. Hàn Văn Húc bước vào nhà. Đập vào mắt chính là cảnh gia đình 3 người đang cười đùa vui vẻ. Ánh mắt anh ta vô thức dừng lại trên người Dư Hoa, nhìn dáng vẻ linh động đầy sức sống của cô vài giây. Anh ta lịch sự chào một tiếng, rồi quay về căn phòng mình ở nhờ. Dư Hoa không hề hay biết tâm tư của anh ta dành cho mình, chỉ nhạy bén nhận ra Trần Kế Khôn dường như không thích Hàn Văn Húc lắm. Cô cũng không để tâm nhiều, chuyện không liên quan đến mình.
Trần Chi Hữu về phòng lấy quần áo, để đi ngủ sớm. Trưa nay con không có ngủ trưa, nên buổi tối phải ngủ sớm mới được. Thật ra Chi Hữu đã nói sai với Trần Kế Khôn một điểm. Dư Hoa dù có ốm hay không, thì vẫn là người rất ham ngủ. Hơn nữa dù ham ngủ và không cần cù, nhưng trong việc học tập, Dư Hoa lại có thiên phú thông minh hơn người. Điều đó quan trọng hơn bất cứ thứ gì khác. Từ nhỏ bố Dư cũng luôn khen cô. Ông nói Dư Hoa là viên ngọc quý trên tay mà ông luôn tự hào. Nói Dư Hoa chẳng thua kém gì con trai nhà người ta. Sự công nhận mà ông dành cho cô chính là dưới sự nuông chiều như vậy của bố Dư, Dư Hoa mới hình thành nên tính cách như bây giờ. Từ nhỏ đến lớn, sự tự tin và kiêu hãnh của tôi đều là do cha ban tặng. Ông là chỗ dựa vững chắc nhất của tôi. Nhưng một ngày kia cha đã ngã xuống. Tôi hoảng loạn và mịt mờ, suốt một thời gian dài sống vật vờ. Tôi vẫn khó lòng chấp nhận được sự thật này. Tôi hối hận khôn nguôi, thấy bản thân thật vô dụng, chẳng thể làm được gì. Từ nhỏ cha đã bảo vệ tôi rất tốt. Những việc tôi không muốn làm ông chưa từng ép buộc. Mỗi ngày tôi chỉ biết vô tư ăn uống vui chơi. Nhưng một biến cố xảy đến khiến mọi thứ tan biến. Cuộc sống của tôi đảo lộn hoàn toàn. Còn vướng mắc với Trần Kế Khôn. Thậm chí còn có cả Chi Hữu, mối ràng buộc cả đời. Trong lúc Dư Hoa đang thả hồn suy nghĩ, lại không kìm được mà nhớ đến bố Dư. Ánh mắt được buồn đi vài phần. Đã 2 năm rồi tôi chưa được gặp cha. Cũng chẳng biết ông ở nơi đó sống ra sao. Cha thực ra cũng được nuôi nấng trong nhung lụa. Ông bà nội chỉ có mỗi cha là con trai. Nhà họ Dư mấy đời trước đều là những danh gia vọng tộc có tiếng. Dư Hoa đang nghĩ về Chi Hữu, thì Chi Hữu đã đi tới. Bên cạnh còn có Trần Kế Khôn. Chắc là đợi Trần Kế Khôn tắm xong nên mới lâu như vậy. Hôm nay anh cũng ngủ ở đây nhé. Không được, trong nhà đang có người ngoài. Những ngày qua người trong thôn bàn tán về chúng ta chưa đủ sao? Tôi không muốn có thêm mấy lời đồn thổi linh tinh truyền ra ngoài. Chúng ta là quan hệ vợ chồng. Ngủ riêng phòng mà để người khác biết được, chắc chắn sẽ có không ít lời ra tiếng vào. Huống hồ Trần Kế Khôn nghĩ đến Hàn Văn Húc với cái vẻ mặt si mê đó khi nhìn Dư Hoa. Ánh mắt anh trầm xuống. Thầy Hàn đó, không lẽ lại là người thích hóng hớt nhiều chuyện vậy sao? Anh ta, cô thân với anh ta lắm sao? Mà hiểu rõ anh ta là hạng người gì thế? Mắt mù rồi mà vẫn nhìn ra được à? Tôi mới không thèm ở cùng với anh. Ngày kia có còn muốn đi khám mắt nữa không? Một câu nói hờ hững của Trần Kế Khôn làm Dư Hoa nghẹn họng. Những lời định nói đành nuốt ngược vào trong. Anh chỉ được ngủ ở phía của anh thôi, không được phép lại gần tôi. Trần Chi Hữu ngủ ở giữa. Còn nữa, anh không được lợi dụng tôi đâu đấy. Tôi cũng có ý đó đấy. Đúng là nực cười, tôi mà thèm lợi dụng cô chắc. Trần Chi Hữu ở bên cạnh im lặng quan sát họ đàm phán. Cuối cùng khi biết Trần Kế không có thể ở lại ngủ cùng, con bé vui vẻ nở nụ cười xinh. Con bé chưa bao giờ được thử qua cảm giác được ngủ cùng cả bố và mẹ. Chưa cũng ngủ cùng chúng ta nữa ạ. Tối nay Trần Chi Hữu đặc biệt vui sướng, còn có một cảm giác hạnh phúc khó tả. Trẻ con đa số đều thích ngủ cùng bố mẹ. Trước kia Trần Chi Hữu không có được điều đó, giờ thì có rồi. Con bé tràn ngập niềm vui. Bố mẹ thương quá đi. Trước khi Trần Chi Hữu đi ngủ, con bé lầm bầm một tiếng. Trần Kế Khôn nhẹ nhàng vỗ về con, rồi nhìn về phía Dư Hoa nằm ở phía trong. Trên người cô ấy đúng là có mùi hương gì đó. Mùi hương thoang thoảng dịu nhẹ, càng lại gần cô, mùi hương ấy càng rõ rệt hơn. Vài phút sau, gương mặt anh hơi tối lại, chở mình bước xuống giường, đi tắm nước lạnh xong mới quay lại ngủ tiếp. Vậy sau này con phải gọi mẹ là mẹ nhé. Dư Hoa quyết định bù đắp cho con gái, vẻ ngoài trông có vẻ tùy ý, nhưng ánh mắt lại tràn đầy vẻ nghiêm túc. Trần Chi Hữu trợn to đôi mắt, dáng vẻ ngây ngô ngốc nghếch. Trần Kế Khôn cũng vì lời này của Dư Hoa mà nhìn cô mấy giây, ánh mắt mang theo sự dò xét. Con không đồng ý sao? Vậy thì thôi, mẹ hung dữ với con. Mẹ hung dữ với con hồi nào? Lúc trước mẹ toàn hung dữ với con thôi, không cho con gọi mẹ là mẹ. Mẹ không cần con. Sau này mẹ không hung dữ với con nữa. Vâng, mẹ ơi. Ha ha ha, Dư Hoa đáp lại. Trần Chi Hữu nín khóc mỉm cười, vừa vui mừng vừa thẹn thùng vì niềm hạnh phúc bất ngờ này. Con bé cả ngày đều rất vui vẻ, con không nhịn được mà ở trước mặt các bạn nhỏ khác cố tình gọi mẹ Dư Hoa hết lần này đến lần khác. Cô có ý gì đây? Gì mà ý gì chứ? Anh buông tay ra, anh làm tôi đau rồi. Anh đừng có trêu đùa. Chỉ khiến con bé vui rồi cuối cùng lại làm nó buồn lòng. Tại sao tôi phải khiến con bé buồn lòng chứ? Anh cũng nói rồi đó, nó cũng là con gái tôi. Nó chỉ được gọi anh là bố mà không được gọi tôi là mẹ sao? Vốn dĩ con bé là do tôi sinh ra mà. Thái độ nghiêm túc của Dư Hoa đối với Trần Kế Khôn có chút kích động. Dáng vẻ lúc này của anh ấy thật sự coi Trần Chi Hữu và tôi là hai thực thể riêng biệt.
Anh ấy không hề tin tưởng tôi, coi tôi như một nhân tố chưa xác định có thể gây hại cho Trần Chi Hữu vậy. Anh ấy lại một lần nữa nhắc nhở tôi, trước đây tôi đã đối xử tệ với Chi Hữu thế nào. Tôi đã ích kỷ ra sao. Trần Kế Khôn, sau này tôi sẽ trả hết tiền lại cho anh. Anh trả Trần Chi Hữu lại cho tôi, con bé là của tôi. Tôi không có ý đó. Tôi chỉ là... Anh chỉ nghĩ tôi sẽ không bao giờ tốt với Chi Hữu. Cảm thấy tôi là người độc ác nhất trên đời, là người mưu mô nhất. Tôi chưa từng nghĩ về cô như vậy. Cô làm gì có cái não đó chứ? Anh... Là lỗi của tôi đã hiểu lầm cô. Tôi chỉ là không yên tâm vì tính cô hay thay đổi. Rất thích thay đổi thất thường. Con gái là của cả hai chúng ta. Đương nhiên là có thể gọi cô là mẹ. Anh mới là người hay thay đổi ấy. Tôi là tắc kè hòa chắc. Chính anh cũng nói là để tôi đối xử tốt với Trần Chi Hữu một chút. Tôi làm rồi anh lại quay sang trách tôi. Anh đúng là đồ khốn. Đó là vì trước đây cô đã làm vậy không chỉ một lần. Anh còn nói nữa à? Ha ha ha. Được rồi, đều là lỗi của tôi. Đừng khóc nữa, mắt lại hỏng bây giờ. Anh đừng chạm vào tôi, lau làm đau mắt tôi rồi. Đi chơi cùng mấy đứa bạn của Tô Tiểu Bảo. Trần Chi Hữu hoàn toàn không biết con bé vừa mới ra khỏi cửa thì bố mẹ con bé ngay sau đó, chưa đầy vài phút đã lại cãi nhau rồi. Đợi đến lúc con bé chơi xong về nhà, mới phát hiện ra Dư Hoa hình như lại khóc. Vết đỏ trong mắt vẫn chưa tan hết hẳn. Mẹ lại cãi nhau với bố à? Sao hai người cứ cãi nhau suốt thế? Chú Bá Tông với thím cãi nhau xong là sẽ hôn nhau mà. Bố hôn mẹ một cái đi, mẹ đừng giận nữa nhé. Bố mẹ không có cãi nhau, mẹ chỉ là bị cát bay vào mắt thôi. Đau đau à, để con thổi cho mẹ nhé. Con bé ghé sát lại gần. Cái mũi nhỏ chạm cả vào gò má cô. Mềm mại quá, xem bố con buộc tóc kiểu gì cho con này. Chẳng đẹp chút nào cả, để mẹ buộc lại cho. Đừng mà, bố không biết tết tóc cho nữ nữ nhà mình đâu. Nhưng mà bố vẫn buộc cho con. Bố tốt lắm ạ. Con bé giọng mềm nhũn, vẫn là nói giúp cho Trần Kế Khôn. Trong lòng con bé, Trần Kế Khôn là một người bố rất tốt. Nhất là sau khi so sánh với bố của những bạn nhỏ khác. Một lúc sau, Trần Chi Hữu lại vui vẻ chạy ra ngoài chơi. Cô không sao chứ? Dư Hoa dõi mắt tiễn Trần Chi Hữu ra cửa. Ánh mắt vừa mới thu lại thì từ phía sau truyền đến giọng nói quan tâm của Hàn Văn Húc. Mắt của Dư Hoa đã nhìn thấy lại được rồi. Cô cũng đã biết Hàn Văn Húc trông như thế nào. Trông cũng khá là thư sinh, nhã nhặn, không khác mấy so với ấn tượng ban đầu anh ta để lại. Cô vẫn ổn chứ? Có sao không? Tôi thì có chuyện gì được chứ? Tôi quay lại lấy đồ. Tình cờ nghe thấy hai người đang cãi nhau. Hai người, cô có cần tôi giúp gì không? Hàn Văn Húc ngập ngừng nói. Nghe Hàn Văn Húc nói rằng đang nghe thấy nội dung cô cãi nhau với Trần Kế Khôn, Dư Hoa bỗng cảm thấy thẹn quá hóa giận. Trần Kế Khôn nói mấy hôm trước tôi thay đồ. Cái tên này cứ nhìn chằm chằm vào phòng tôi. Còn nói hắn ta có ý đồ không trong sáng với tôi. Xem ra đúng là chẳng có ý tốt lành gì thật. Chúng tôi cãi nhau thì liên quan gì đến anh? Cần gì anh phải lo chuyện bao đồng? Tôi với anh thân thiết lắm sao? Cần anh giúp cái gì chứ? Anh thích tôi đúng không? Đừng có mơ, tôi chẳng thèm để mắt đến anh đâu. Sắc mặt Hàn Văn Húc lập tức trở nên khó coi. Tái nhợt cả đi. Anh ta có chút chật vật, ấp úng nói với cô một câu không phải. Phủ nhận vài câu để giữ chút thể diện, cuối cùng vẫn không dám nhìn thẳng và đôi mắt trong veo nhìn thấu tâm can của Dư Hoa. Rồi lủi thủi rời đi đầy xấu hổ. Trần Kế Khôn ở ngoài cửa đã chứng kiến tất cả. Gương mặt anh giãn ra đầy thoải mái. Tôi nhận ra cái người phụ nữ tên Dư Hoa này khi đem cái sự ngang ngược thẳng thắn đó đối phó với người khác. Nhìn trông cực kỳ sảng khoái. Hừ. Cô muốn ăn gì nào? Vẫn ăn món cháo của Sò Điệp đó à? Muốn ăn cá biển hay cá nước ngọt? Ăn gà hay ăn ngỗng? Tôi muốn ăn lươn đồng. Giờ anh ra ngoài đồng, bắt cho tôi ngay đi. Mở to mắt ra mà nhìn xem, có con lươn nào trời chưa tối đã bỏ ra không? Vậy là anh không làm được. Thế còn hỏi tôi muốn ăn gì làm chi? Tôi còn chưa đòi ăn thịt rồng đấy nhé. Lát nữa tôi cắt thịt mình cho cô ăn luôn được chưa? Đồ mặt dày, anh mà là rồng chắc. Tôi sắp thành con cún của cô đến nơi rồi. Ai mà hầu hạ nổi cô chứ? Tôi không ăn thịt cún đâu. Dư Hoa hì hì. Trần Kế Khôn ngoài miệng thì chê bai, nhưng trong lòng đã tính xem đi đâu kiếm lươn đồng rồi. Trần Kế Khôn em khó chịu. Trưa ngày hôm sau, một tiếng đổ vỡ giòn tan phá tan sự tĩnh lặng của buổi trưa. Ba ơi, bà có thấy mẹ con đâu không? Mẹ con biến mất rồi. Mẹ đẹp lắm ạ. Giống như đóa hoa vậy. Mẹ là Hoa Hoa, Trần Chi Hữu.
Anh. Mắt Dư Hoa sau 3 lần châm cứu đã có thể nhìn thấy được một chút rồi. Lúc này, Dư Hoa vốn định nắp một bên trêu chọc Trần Chi Hữu. Gương mặt đã sớm chẳng còn nụ cười. Mẹ ở đây mà, không có biến mất. Con đi đâu thế? Không phải con định đợi mẹ mua kẹo bông còn sao? Con lại chạy đi đâu mất rồi? Dư Hoa siết chặt vòng tay ôm con bé. Mẹ vẫn ở đó đợi con mà. Con nhìn nhầm rồi, mẹ không phải đang ở đây sao? Có đúng là vậy không à? Mẹ mơn, đúng rồi. Con mua kẹo bông còn xong rồi, cho mẹ ăn này. Miếng nhỏ thôi, Trần Chi Hữu nhất thời vẫn chưa phát hiện ra. Ánh mắt đầy cảm xúc của Dư Hoa. Thấy mẹ phối hợp ăn kẹo bông gòn của mình, con bé lại cười ha ha. Có ngon không à? Ngon lắm. Giọng Dư Hoa khẽ run rẩy. Đôi khi tôi tự thấy mình thật tồi tệ, nhưng Trần Chi Hữu lại luôn nghĩ tốt về tôi. Hết lần này đến lần khác cho tôi cơ hội. Dù con bé từng thấy và cảm nhận được sự quá đáng của tôi, nhưng Trần Chi Hữu vẫn luôn muốn gần gũi, phụ thuộc và lo lắng cho tôi. Mấy thím xung quanh đang nhiệt tình an ủi Trần Chi Hữu. Thấy Dư Hoa về rồi không có việc gì nữa, cười nói vài câu rồi giải tán. Bà lão bán hoa của nhìn thấy Dư Hoa cũng đồng tình với những gì Trần Chi Hữu nói. Ôi dào, mẹ cháu đúng là xinh đẹp như hoa vậy. Anh, đúng vậy đó. Trần Chi Hữu cật cật cái đầu nhỏ, chẳng hề khiêm tốn mà thừa nhận. Cúi cái đầu nhỏ gặm kẹo bông gòn của mình. Trần Kế Khôn lấy bưu kiện ở bưu điện ra ngoài tìm hai mẹ con họ. Thấy họ không đứng ở vị trí mà anh đã dặn ban đầu, lại còn mua kẹo bông còn ăn rất vui vẻ. Mê mâng, sao Hữu Hữu lại khóc rồi? Con tưởng mẹ đi lạc mất rồi, không tìm thấy nên khóc. Con chỉ khóc một xíu thôi ạ. Cô rảnh quá không có việc gì làm nên trêu cho con bé khóc đúng không? Lần sau tôi không thế nữa. Đây là lần đầu tiên cô ấy thành thật nhận lỗi và kiểm điểm như vậy. Trước đây lần nào mà chẳng là kiểu không có lý cũng phải cãi cho bằng được. Người tôi đưa từ bệnh viện về là cô sao? Cô bị ma nhập à? Anh mới bị ma nhập ấy, anh có bệnh à? Trần Kế Khôn, anh thích bị tôi mắng lắm đúng không? Hình như tôi có bệnh thật, cứ thích tìm ngược vậy đó. Hết lần này đến lần khác chịu đựng kẻ tính chó con của cô ấy. Tình cờ một lần cô ấy bất thường không quát tháo với tôi nữa, tôi lại thấy không quen chút nào. Đi thôi. Trần Kế Khôn một tay bế Trần Chi Hữu, xách bưu kiện, còn chống một tay dắt Dư Hoa. Anh vẫn chưa biết Dư Hoa đã nhìn thấy được một chút rồi. Khoảnh khắc bị bàn tay to lớn của anh nắm lấy, Dư Hoa sững người, trước đây không nhìn thấy. Hành động mọi thứ đều bất tiện, nên không thấy có gì lạ, nhưng giờ lại cảm thấy kỳ lạ. Sau khi về nhà, Dư Hoa ngồi bên mép giường, lặng lẽ nhìn gương mặt nhỏ đang ngủ say của Trần Chi Hữu. Trần Chi Hữu thật sự rất giống tôi, càng lúc càng giống. Tôi nhớ lúc con bé mới sinh ra vẫn còn nhăn nheo, xấu xí lắm. Khoảnh khắc bác sĩ đỡ đẻ bế con bé đến trước mặt, lúc đó tôi không biết là do đau hay là do thấy con bé xấu quá mà lại khóc một trận. Lúc sinh con bé thật sự rất đau, đau đến mức tưởng chừng như sắp đăng xuất rồi. Cha vẫn chưa biết ông đã lên trước ông ngoại rồi. Nếu cha biết, chắc chắn cũng sẽ rất thích Trần Chi Hữu. Dẫu sao thì Trần Chi Hữu cũng giống tôi như đúc, lại còn ngoan ngoãn đáng yêu hơn tôi. Cô ấy ngẩn ngơ nhìn Trần Chi Hữu rất lâu, tâm trí rối bời. Sau khi cha gặp chuyện, tôi nảy sinh oán hận với nhiều thứ, nhưng tôi không nên đem nỗi oán hận đó trút lên đầu Trần Chi Hữu. Tôi luôn cảm thấy mẹ mình, Lưu Mỹ Vân, không phải là một người mẹ tốt. Nhiều lúc tôi ghét bà ấy, hận bà ấy, nhưng giờ đây tôi lại giống hệt Lưu Mỹ Vân, đối xử với bé Chi Hữu như vậy. Dư Hoa bắt đầu muộn màng nhận ra và hối lỗi. Trần Kế Khôn ngoại trừ lúc đầu thái độ cứng rắn, bắt tôi để Chi Hữu lại. Suốt mấy năm qua, chưa bao giờ thực sự coi Chi Hữu là món hàng giao dịch với tôi. Là do bản thân tôi không vượt qua được rào cản tâm lý của mình. Chi Hữu còn nhỏ thế này, tôi không nên đối xử với con bé như vậy. Chi Hữu à, sau này mẹ sẽ bù đắp thật tốt cho con. Làn gió nhẹ thổi qua, nỗi oán hận tan biến theo gió. Ánh nắng thật rực rỡ. Đến giờ ăn trưa, Dư Hoa tranh việc với Trần Kế Khôn, giúp con bé lau miệng và đôi tay nhỏ. Con bé sướng rơn người, cảm thấy có gì đó lạ lắm. Trần Kế Khôn lại phát hiện ra một chuyện khác. Cô nhìn thấy được rồi sao? Đúng vậy, tôi ngủ với Chi Hữu một giấc, tỉnh dậy là thấy đường rồi. Chỉ là vẫn chưa nhìn rõ lắm, còn hơi mờ mờ. Mắt mẹ khỏi rồi à? Mẹ ngủ với con nên mắt mới khỏi đó nhỉ? Là vậy đúng không? Vậy mẹ ngủ với con nhiều vào thì mắt mẹ sẽ khỏi hẳn luôn. Còn cả bố nữa.
Mẹ cũng phải ngủ chung với bố thì mới tốt. Không đâu, mẹ chỉ thích ngủ với con thôi. Mẹ muốn ôm con ngủ. Người con thơm tho lắm. Bố con hôi rình, lại còn nằm chiếm hết cả giường. Mẹ con mình chẳng có chỗ mà nằm. Mẹ nói thích con kìa. Mẹ thích con rồi. Đúng vậy đó. Vậy bố tự đi mà ngủ một mình. Con sẽ ngủ với mẹ. Để con ôm mẹ là được rồi. Bố là con trai. Con trai không được ngủ cùng với con gái đâu. Đúng thế, con gái chúng mình không được tùy tiện ngủ cùng mấy lão đàn ông thối đâu. Trần Chi Hữu, con nhất định phải nhớ kỹ đấy. Chỉ trong một bữa cơm, tự dưng tôi lại bị hai mẹ con họ cô lập rồi. Bố không giống với những người khác. Hữu Hữu giờ lớn rồi, nên tự mình làm việc của mình đi thôi. Bố không thể giúp con mọi việc được, nhưng con vẫn có thể thân thiết với bố mà. Con là con gái của bố, có chuyện gì cũng phải nói với bố nhé. Bố khác hoàn toàn với những người đàn ông khác. Nếu thực sự thấy mình đã lớn, thì con phải tự ngủ một mình thôi. Phải tự tắm rửa, tự buộc tóc nữa. Không chịu đâu. Con vẫn chưa lớn mà. Con không phải người lớn. Con là người nhỏ cơ. Hi hi, ai dạy con nói thế hả? Trần Chi Hữu à, con vẫn còn là trẻ con mà. Trẻ con thì phải ngủ cùng bố mẹ chứ. Anh Tiểu Bảo bảo thế đấy. Chúng mình ngủ cùng bố được không mẹ? Bố sẽ kể chuyện cho chúng mình nghe mà. Lúc ngủ bố còn vỗ về cho chúng mình nữa. Bố còn giúp mẹ vén tóc nữa kìa. Tóc mẹ dài quá trời, nó cứ chạm vào mặt mẹ ấy. Bố còn giúp mẹ kéo áo che bụng nữa. Đó là những gì con bé thấy. Trong lúc nửa tỉnh nửa mơ, sắc mặt Dư Hoa khẽ biến đổi. Cái cảm giác kỳ lạ khó hiểu đó lại trào dâng. Dư Hoa liếc nhìn Trần Kế Khôn đang im lặng bên cạnh. Nghĩ một hồi rồi thôi. Tập trung trêu đùa Trần Chi Hữu. Thế à, mẹ đồng ý cũng không phải không được. Nhưng con phải hứa với mẹ một yêu cầu mới được. Vâng à, cái gì cũng được à? Chuyện gì cũng được. Vậy sau này con phải gọi mẹ là mẹ nhé. Trần Kế Khôn, tôi khó chịu quá. Trưa ngày hôm sau, một tiếng đổ vỡ giòn tan phá tan sự tĩnh lặng buổi trưa. Dư Hoa, cô làm sao vậy? Mẹ Dư Hoa ơi, mẹ thấy khó chịu ở đâu ạ? Tôi không biết, chỗ nào tôi cũng thấy khó chịu hết. Sắc mặt Trần Kế Khôn biến sắc. Anh vội đỡ lấy thân hình đang là đi của cô. Phản ứng nhanh nhẹn bế thốc cô lên, sải bước dài đi ra ngoài. Này, anh Trần thôn trưởng, tôi có chuyện muốn nói với anh. Đúng lúc này, một giọng nữ trong trẻo vang lên. Thật là không biết nhìn sắc mặt, không nhìn ra tình hình lúc này đang khẩn cấp, chỉ tập trung vào chuyện của mình mà nói với Trần Kế Khôn. Cô ta là người của đại đội Nam Khê, nữ giáo viên tiểu học mới chuyển đến không lâu. Vương Tiểu Phi là bạn học của Hàn Văn Húc. Trần Kế Khôn nhìn cũng không thèm nhìn cô ta lấy một cái, bế người trong lòng nhanh chóng rời đi. Hữu Hữu, con ở nhà trước đi. Trần Chi Hữu mếu máo, nhưng vẫn ngoan ngoãn nghe lời. Chân chối nhìn Trần Kế Khôn bế Dư Hoa đi mất. Vương Tiểu Phi nhìn con bé dần tiến lại gần, giọng nói trở nên dịu dàng hơn nhiều. Ôi dao, con không cần phải sợ. Mẹ con chắc cũng không có vấn đề gì lớn đâu. Chắc chỉ là xỉu chút thôi. Trong khi Vương Tiểu Phi đang nói, lại quan sát cách bài trí trong nhà Trần Kế Khôn một lượt, trong mắt tràn đầy sự hối hận. Ngay từ đầu, vốn dĩ là tôi bốc thăm chúng ở nhà thôn trưởng mà. Nếu không phải vì nghe nói vợ thôn trưởng là người đanh đá, tôi mà biết nhà thôn trưởng tốt thế này, thì đã không đổi với Hàn Văn Húc rồi. Hôm nay tôi đến là để nói với anh Trần Kế Khôn về việc đổi chỗ ở lại đấy. Nhất là sau khi cô ta thấy Trần Kế Khôn cao giáo đẹp trai, tâm tư liền không kìm được mà dục dịch. Rõ ràng Trần Kế Khôn chẳng có mấy giao thiệp với cô ta, nhưng ngay từ cái nhìn đầu tiên, lúc nhìn thấy Trần Kế Khôn, cô ta đã đem lòng thích rồi. Bây giờ đối với Dư Hoa cũng bắt đầu nảy sinh ác cảm. Ở một diễn biến khác, Dư Hoa được Trần Kế Khôn đưa tới bệnh viện trên trấn cấp cứu khẩn cấp. Chẳng mấy chốc đã kiểm tra ra bệnh tình của cô, bị ngộ độc của dại rồi. Bác sĩ giúp cô ấy gây nôn, xúc ruột xong cũng mệt phờ người. Cô nằm trên giường bệnh trong tình trạng lơ mơ kiều ớt, trông vẫn như sắp đăng xuất đến nơi rồi. Trần Chi Hữu định xử tôi hay sao? Mấy quả dại có độc đó là do Trần Chi Hữu mang về cho tôi ăn đấy.
Cô không biết tự mình phân biệt à? Nó cho cái gì cô cũng ăn. Con bé còn không nỡ ăn. Đều nhường hết cho tôi rồi. Vậy cũng may không phải là Hữu Hữu ăn. Đồ tồi. Hừ, Dư Hoa thấy thật khó chịu. Sau khi mắng anh một câu cuối cùng, cô không còn chút sức lực nào để nói nữa. Cô đành nhắm mắt lại. Nghỉ ngơi tĩnh dưỡng cho khỏe. Tôi về báo cho con gái một tiếng. Cô cứ ở đây một mình trước đi. Lát nữa tôi sẽ đưa con bé đến. Anh đừng có mắng con. Lúc thấy cô ngất xỉu, nó đã khóc rồi đấy. Gương mặt nhỏ nhắn của Dư Hoa xanh xao kiều ớt. Khóe môi mím lại, vẫn mang theo vài phần tủi thân không rõ ràng. Trần Kế Khôn đứng lặng trước giường một lúc, nhìn cô thêm vài cái, rồi xoay người rời đi. Dư Hoa mê man nhắm mắt nghỉ ngơi. Đến khi tỉnh lại lần nữa, bóng dáng Trần Kế Khôn và Trần Chi Hữu đã ở bên cạnh. Mẹ tỉnh rồi, mẹ lại ngủ lâu ơi là lâu luôn. Con với bố không có nói chuyện đâu, sợ làm phiền mẹ ngủ đó. Dư Hoa vừa mới tỉnh dậy, cô chậm chạp nắm lấy bàn tay nhỏ của con. Tay trẻ con vừa nhỏ vừa mềm, chỉ lớn bằng ngần này thôi. Cảm giác mút mít rất thích. Ý thức Dư Hoa dần quay lại. Cô nhớ lại lý do tại sao mình lại nằm ở đây. Mẹ cắn tay con nè. Trần Chi Hữu vẫn chưa rõ Dư Hoa ra nông nỗi này là do mình gây ra. Dư Hoa cắn không đau. Con bé không có phản ứng gì lớn, chỉ là hơi ngạc nhiên trước hành động này của cô. Con vẫn còn một bàn tay nữa nè. Trần Chi Hữu, đồ đáng ghét này. Con không có, tay nhỏ của con bị mẹ cắn rồi này. Mẹ đúng là đồ xấu xa, mẹ đừng có như vậy. Trần Kế Khôn đứng một bên nhìn hai mẹ con họ bắt đầu làm loạn. Anh không can thiệp cũng không đưa ra ý kiến gì, cho đến khi hai mẹ con họ quậy xong. Dư Hoa ở lại bệnh viện 3 ngày mới được về nhà. Hôm đó, trước khi Trần Kế Khôn ra ngoài, Vương Tiểu Phi lại tìm đến một chuyến. Cô ta vẫn không chịu bỏ cuộc, cứ bám lấy Trần Kế Khôn, nói với anh về chuyện muốn đổi chỗ ở với Hàn Văn Húc. Anh là thôn trưởng, vấn đề chỗ ở của tôi vốn dĩ là việc anh phải lo. Tôi ở nhà cựu thôn trưởng chẳng tốt chút nào, bây giờ còn có nguy cơ mất an toàn nữa. Hàn Văn Húc có tự nguyện đổi cho cô không? Trần Kế Khôn bị Vương Tiểu Phi làm phiền đến mức mất kiên nhẫn. Anh vốn dĩ cũng chẳng có mấy kiên nhẫn. Anh cam tâm tình nguyện chịu đựng sự kiêu kỳ ngang ngược của Dư Hoa, đó là vì anh tự nguyện. Còn với người khác, anh chỉ thấy phiền phức. Mấy ngày nay tôi thám thính, đã phát hiện ra điểm bất thường của Hàn Văn Húc rồi. Anh ta vậy mà lại thích vợ của thôn trưởng. Nhưng không biết anh ta đã chịu cú sốc gì. Vừa nghe tôi nhắc đến chuyện đổi chỗ ở với anh ta, lúc nào cũng lộ ra vẻ do dự và tiều tụy. Nhưng cuối cùng thì anh ta vẫn đồng ý với tôi. Tôi và Hàn Văn Húc là bạn học mấy năm, không phải là không hiểu rõ nhân phẩm của anh ta. Anh ta chắc là cảm thấy bản thân mình lại đi thích một người phụ nữ đã có chồng, nên mới thấy xấu hổ và khó xử. Nhưng cô Dư Hoa đó đúng là có chút nhan sắc thật. Cơ mà cô ta ống eo làm bộ làm tịch đến mức đến nước cũng phải để đàn ông bưng tận miệng cho uống, thì có gì tốt đẹp đâu chứ. Hàn Văn Húc đồng ý rồi. Vậy thì cô đi hỏi vợ tôi xem cô ấy có đồng ý không. Bắt tôi đi hỏi người đàn bà đó ư? Cô ta mà đồng ý mới là lạ. Vương Tiểu Phi có ý định muốn bám lấy Trần Kế Khôn để nói thêm vài câu, nhưng sau khi Trần Kế Khôn quăng lại câu đó thì đã sớm đi mất dạng không thấy bóng người rồi. Vương Tiểu Phi không cam tâm tình nguyện nghiến răng nghiến lợi, cuối cùng vẫn phải đến hỏi trước mặt Dư Hoa. Trần Kế Khôn bảo cô đến hỏi tôi à?